Kính thưa thầy, em tên Nguyễn Minh Trắc, đại diện cho nhóm báo cáo về cái đồ án môn vi điều khiển và hệ thống nhúng. Đề tài của nhóm em là thiết kế bộ điều khiển on-off tốc độ động cơ sử dụng NUC 140. Thì nhóm em gồm có 4 thành viên. Thứ nhất em tên là Nguyễn Minh Trắc, thứ hai là Nguyễn Văn Bình, thứ ba là Lâm Quang Thọ, thứ tư là Trần Cục Thiết. Nội dung báo cáo của nhóm em gồm có 5 phần. Thứ nhất là giới thiệu, thứ hai là cơ sở lý thuyết, thứ ba là thiết kế phần cứng, thứ tư là thiết kế phần mềm, thứ năm là kết quả. Một, giới thiệu. Động cơ DC được sử dụng rộng rãi trong việc điều khiển các thiết bị máy móc tự động hóa, đặc biệt là điều khiển tốc độ động cơ, việc điều khiển on-off tốc độ động cơ trong một số ứng dụng cụ thể như là có thể nhập giá trị tốc độ từ bàn phím và vi điều khiển sẽ nhận xung liên tục phát ra từ encoder, tính toán tốc độ so sánh với tốc độ ban đầu để đặt ra quyết định on off động cơ. Phương pháp điều khiển on-off tốc độ động cơ cũng là cơ sở nền tảng để nghiên cứu phát triển các phương pháp điều khiển khác tối ưu hơn. Đó cũng là lý do để nhóm chọn đề tài thiết kế bộ điều khiển on-off tốc độ động cơ. Về cơ sở lý thuyết, thứ nhất là về tổng quan về vi điều khiển NUC 140, tổng quan về I/O GPIO của NUC 140. Phần 3 là thiết kế phần cứng. 3.1 là sơ đồ khối mạch thiết kế. Thì sơ đồ mạch thiết kế được biểu diễn như cái hình trên màn hình. Thứ nhất là còn có cái nguồn 12V DC cấp cho cái mạch giảm áp thành cái nguồn 9V cấp cho cái mạch điều khiển động cơ DC là 298. Thì cái mạch này nó sẽ xuất ra tín hiệu điều khiển động cơ DC là U1 và U cộng và U trừ. Cái sau đó thì cái encoder sẽ trả tín hiệu về cái bo vi điều khiển NUC 140 để điều khiển hai cái chân GBC 12 và 13 để điều khiển cái động cơ chạy thuận và chạy nghịch. Cái bo vi điều khiển thì được cấp nguồn từ cái cáp máy tính, cáp nguồn máy tính USB. Thì đây là cái phần thứ 3.2 là cái mạch phần cứng thực tế. Thì nó gồm có thứ nhất là động cơ DC, cái phần encoder phía sau. Đây là cái mạch nguồn giảm áp 12 mạch nguồn giảm áp 9V. Đây là cái mạch điều khiển động cơ và đây là chính là cái bo NUC 140. Phần 4 thiết kế phần mềm thì thứ nhất là công thức tính toán động cơ, thứ hai là dựa vào cái xung đọc được trong cái thời gian lấy mẫu là 10 mili giây với chu kỳ là T bằng 0.01. Tốc độ xung, tốc độ thì bằng số xung chia cho 252 nhân cho 1 chia cho T nhân cho 60. Sau khi xác định được tốc độ xung về 0 thì encoder động cơ sẽ được điều khiển đọc xung encoder, sau đó sẽ đưa vào cái bo điều khiển thì gồm có là tính toán tốc độ động cơ. Nếu mà sau đó so sánh được tốc độ đặt, nếu mà bằng với tốc độ đặt thì động cơ sẽ được ngắt với cái chân GBC 12 và 13 đều trạng thái off. Còn nếu mà chưa đạt tốc độ thì sẽ tiếp tục là so sánh tốc độ để điều khiển động cơ. Thì nếu như tốc độ động cơ lớn hơn không á, so sánh mà lớn hơn không á, thì động cơ sẽ được quay ngược chiều kim đồng hồ. Với cái chân GBC 12 thì off mà chân GBC 13 thì on. Còn nếu mà tốc độ mà nhỏ hơn không á, thì động cơ sẽ quay cùng chiều kim đồng hồ. Với cái chân GBC 12 thì on, chân GBC 13 thì off. Thứ 4 là thiết kế phần mềm thì thực hiện trong cái hàm main và vòng lặp Y, màn hình LCD hiển thị xung đọc được từ encoder, tốc độ hiện tại và tốc độ đặt. Đọc từ bàn phím thì phím số 1 là reset xuống xung về 0. Phím số 2 đặt giá trị tốc độ tăng cộng 10.
Phím số 3 đặt giá trị tốc độ giảm -10. Phím số 5 thì đặt giá trị tốc độ tăng +1. Phím số 6 đặt giá trị tốc độ giảm -1. Phím số 4 xác định giá trị đặt tốc độ vào điều khiển. Chương trình đọc xung từ encoder, đọc tín hiệu encoder từ chân GB-B14 và GB-B15, xác định chiều quay của động cơ. Chương trình điều khiển hệ điều hành nhúng iOS, tính toán tốc độ động cơ từ xung encoder, so sánh tốc độ đặt và tốc độ hiện tại để giải quyết việc điều khiển động cơ chạy hay dừng. Chương trình quét phím để kiểm tra phím nhập, phục vụ cho việc tăng giảm giá trị đặt tốc độ. Số 5 là kết quả quá trình nghiên cứu thiết kế bộ điều khiển on-off tốc độ động cơ. Nhóm có nhận xét như sau: đã hoàn thành mục tiêu đặt ra là điều khiển được on-off tốc độ động cơ theo đúng yêu cầu. Ưu điểm: dễ thực hiện, phù hợp với các ứng dụng, không đòi hỏi độ chính xác cao. Nhược điểm: độ dao động lớn, động cơ rung lắc mạnh, khó đạt được trạng thái cân bằng do ảnh hưởng bởi các yếu tố cơ khí như bánh răng, hộp số, quán tính, vân vân. Đó cũng là nguyên nhân chính dẫn đến các sai số. Rồi sau đây em xin mời thầy xem cái kết quả của nhóm em thông qua cái video clip.
Trên đây là kết quả thực hiện của báo cáo của nhóm em xin chân thành cảm ơn thầy.